Excuse me, excuse me. Where are you from? France. France. Trời ơi bạn này đỉnh cao luôn này, đây đúng kiểu Coco này. Trông rất là sặc sỡ màu sắc nhỉ. Đây này, những cái bộ trang phục này. Cái bộ trang phục này trông có vẻ giống người choang đây. Đó. Đây là những gì chân thực nhất, đời thực nhất về cuộc sống đang diễn ra tại huyện Dương Sóc, một nơi được coi là đẹp nhất của Quế Lâm, mà Quế Lâm thì lại được coi là đẹp nhất thiên hạ. Đó là cách gọi của người Trung Quốc. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Ngày hôm nay thì Linh đang có một hành trình đi từ thành phố Quế Lâm đến với huyện Dương Sóc, cũng do thành phố này quản lý. Người Trung Quốc nói rằng là Quế Lâm thì có phong cảnh đẹp nhất thiên hạ, còn Dương Sóc thì lại có phong cảnh đẹp nhất Quế Lâm. Thì mình cũng rất là tò mò không biết là cái sự đẹp đẽ của Dương Sóc đến như thế nào mà người ta lại nói như vậy. Và ngay bây giờ đây thì Linh đang có mặt tại nhà ga cao tốc Bắc Quế Lâm và chuẩn bị có hành trình kéo dài khoảng 20 đến 30 phút thôi. Đó, từ đây để đến huyện Dương Sóc với giá vé là 22 tệ. Bây giờ thì mời quý vị khán giả chúng ta sẽ đi vào trong nhà ga và cùng Linh trên một chuyến tàu để đến đó. Thưa quý vị, là Linh đang đi vào cái khu nhà ga cao tốc để đi đến với cái con tàu. Và mình đang đi ở cửa số 5. Bây giờ thì cũng chưa rõ là cái cửa số 5 là nó ở bên nào nữa. Vẫn đang đi theo những dòng người phía trước thôi. Đây là một cái kinh nghiệm thôi, chứ cứ nhìn mọi người đi như thế nào thì mình đi như vậy. Tại Quế Lâm này thì có 3 nhà ga cao tốc, bao gồm là Quế Lâm này, Quế Lâm Bắc và Quế Lâm Tây. Thì hôm trước khi mà từ Liễu Châu đến đây thì Linh đi ga Quế Lâm, còn hôm nay là mình đi Quế Lâm Bắc. Đây là một nhóm những hành khách là hôm nay sẽ đi cùng chuyến tàu với Linh đây. Và như quý vị khán giả có thể thấy là ở đây có cả người ngoại quốc này. Đó. Hôm nay thì là cũng bớt đông người rồi. Linh cũng phải căn là hết dịp lễ thì mới dám đi, chứ còn cái khu này nó rất là nổi tiếng, vậy nên là đông lắm. Bình thường, những ngày bình thường thôi nó còn đông thì huống hồ là những cái ngày lễ. Và hôm nay thì đã hết lễ rồi thì Linh cũng mới dám đi. Bây giờ tàu thì chưa đến đâu. 10 giờ 39 thì tàu mới xuất phát. Và 11 giờ 03, có nghĩa là sau khoảng 24 phút thôi thì sẽ đến ga Dương Sóc. Đó, sau đó Linh còn phải đi taxi, hoặc là tóm lại là mình sẽ phải đi đường bộ, đi taxi hay đi gì đó nữa để đến với trung tâm của huyện Dương Sóc. Sau đó thì ở đó mình mới bắt đầu đi đến những cái gọi là những cái địa điểm du lịch. Thưa quý vị, là mình đang ở trên cái chuyến tàu để đi đến Dương Sóc rồi. Và bên này chính là quang cảnh nông thôn của Quế Lâm đây. Đó, một quang cảnh với rất là nhiều những cái cây kiểu cây thông này, cây lá kim. Và đây chính là một những cái góc nông thôn của Quế Lâm Quảng Tây đây. Ở cái khu vực này thì không có nhiều những cái khu dân cư. Không biết là đi thêm một chút nữa thì sẽ như thế nào. Ui, Linh vừa đi qua một cái hầm, và khi chúng ta đi qua hầm rồi thì mới thấy là cái tốc độ nó nhanh đến như thế nào. Đây là một cái hầm xuyên núi mọi người ạ, đen xì luôn. Ở Trung Quốc họ làm cầu đường các thứ thì thôi, đỉnh thì thôi rồi, số 1 rồi. Người ta gặp núi là người ta thông núi luôn, mà gặp biển là người ta làm đường qua biển luôn mọi người ạ. Tốc độ hiện tại đang là 216 km/h. Hơi xa cho nên là quý vị khán giả sẽ hơi khó nhìn. Cái chỗ đỏ đỏ trên kia kìa, 217 km/h rồi. Hiện tại thì tốc độ đã lên đến 245 km/h rồi. Linh di chuyển cái quãng đường từ thành phố Quế Lâm đến huyện Dương Sóc này như trên Google Maps là khoảng 85 cho đến 90 km. Và nó chỉ mất 24 phút thôi. 24 phút thôi để từ ga Quế Lâm cho đến ga Dương Sóc. Chỗ này thì lại bị những hàng cây che rồi. Chủ yếu thì vẫn là đồi núi thôi, đồi núi là chính. Quảng Tây là như vậy. Có khi cũng đến 70-80% là đồi núi. Đó, lại vào hầm. Đây là một cái xóm làng rất là đẹp mắt đây. Không biết là nhà của những dân tộc ở trên này là dân tộc gì.
đi có 24 phút mà đã từ thành phố Quế Lâm đến đây rồi. Trong khi cái quãng đường nó gần 80-90 cây mọi người ạ. Đó, khi mà đến đây cái thì mọi người có để ý không? Ở bên cạnh nhà ga đấy toàn là núi đồi thôi, toàn núi non thôi. Trời ơi, nó nhanh thì thôi rồi luôn. Đây, ở bên cạnh này, toàn là núi đồi thôi, toàn núi non này. Đấy, có nghĩa là không chỉ là ở những cái khu vực đồng bằng mà người ta mới có thể xây dựng được những cái đường sắt cao tốc đâu, mà Trung Quốc hay là kể cả những cái nước người ta đã phát triển về đường sắt cao tốc ấy, thì gần như là địa hình nào thì người ta cũng có thể xây dựng được thôi. Và Trung Quốc này thì vô đối với cái khoản là xây dựng này rồi. Nếu mà tìm hiểu về cái đường sắt cao tốc của Trung Quốc thì mọi người sẽ rất là choáng đấy. Thì Linh đều đã có những cái video về cái việc là phát triển cái đường sắt cao tốc này của Trung Quốc trong vòng 16 đến 20 năm nay rồi. Đó, Linh cũng khá là lâu rồi. Quý vị khán giả mà quan tâm thì có thể xem lại. Những cái đó thì Linh sẽ nói chi tiết hơn. Còn bây giờ thì mình đang tìm đường để ra bên ngoài. Sau đó thì bắt taxi hoặc là một cái phương tiện nào đó để có thể đi vào trung tâm huyện. Thưa quý vị, khi mà bước ra khỏi nhà ga Quế Lâm Bắc thì hình ảnh đầu tiên về Dương Sóc là như thế này đây. Đây chính là cái khu vực nhà ga của họ thôi. Và từ đây thì chúng ta sẽ còn phải đi một trong số những cái phương tiện nào đó nữa để có thể đi đến cái khu trung tâm. Ở trên vách núi thì người ta gắn những cái tấm biển quảng cáo này, tấm biển quảng cáo về những cái địa điểm, những cái khu vui chơi ở đây. Và bây giờ thì Linh sẽ tìm cách là để đi đến trung tâm đã. Xe taxi hay là kể cả xe buýt bên ngoài thì Linh thấy là cũng khá nhiều đấy, nhưng mà mình phải nghiên cứu xem là đi thể loại nào nó rẻ một chút. Linh sẽ vào đây để mua vé xe buýt để đi đến trung tâm huyện Dương Sóc. Đây này, Linh thấy là Yangshuo Shuttle Bus Ticket Office đây này. Đó. Thì ở trong này lúc nãy thì Linh thấy khá là đông người vào đây mua rồi, nhưng mà mình không biết là người ta mua cái gì. Và bây giờ thì Linh đoán rằng là đây là, khi mà mình nhìn dòng chữ đấy thì mình nghĩ rằng là đây là cái vé xe buýt đây. Và thực ra là Linh chưa biết là mua loại vé xe buýt như thế nào, thì bây giờ mình cứ vào đây rồi hỏi thôi. Đây, không biết tiếng cho nên là còn phải dùng với phần mềm dịch cơ. Anh gì? Anh gì? À, đi hả? Của ngoài của人. Tôi muốn đến trung tâm huyện Dương Sóc.微信扫这个码。OK， 微信这个。哦，第一个。一个人。Đấy,你输密码啊。OK. Đây thì chị ý đã điền những cái thông tin cho mình rồi. Và đó, 20 tệ. 20 tệ là 70.000 tiền Việt Nam để chúng ta có thể đi lên một cái chuyến xe buýt từ cái chỗ nhà ga cao tốc này. OK, xin. Đó, sau đó thì được một cái mã như này đây. Và bây giờ thì chúng ta sẽ di chuyển đến cái chỗ đây, những cái chiếc xe ô tô, xe buýt đợi dưới này này. Đó. Mình cứ bảo mình là người ngoại quốc thì người ta sẽ hướng dẫn, người ta làm cho thôi. Linh cũng đâu có biết tiếng Trung đâu, toàn phải dùng phần mềm dịch là chính. Bây giờ thì công việc là tìm chiếc xe nào để mình lên thôi. 20 tệ là rẻ hơn khoảng 1/3 so với việc là chúng ta đi taxi từ đây vào đến trung tâm huyện. Đó, từ đây đến trung tâm huyện còn 20 mấy cây nữa. Và Linh sẽ di chuyển trên một trong những chiếc xe như thế này. Chắc là vào đây xong rồi cho người ta quét mã thôi và chờ xem là mình đi xe nào thôi. Đấy. Lúc nãy thì cái đoàn đi trước đã rất là đông rồi, nhưng mà lúc đấy Linh chưa hiểu. Bây giờ thì mình tìm hiểu mình mới biết. Ni hảo. 在哪完成？帅哥，你是去坐那边的车？你是去阳朔县城的，我这里是到西宁古镇的啊。等。不是，去那边坐，走那边那个往山城。我外国人听不懂。听不懂是吗？过来这边。Người ta nói nhanh quá không kịp hiểu luôn.
看那个码来，对对，这个码扫一下。扫码完成。OK 了，上这个车。Đây, lên xe này, xếp chưa? Đó. Đông lắm, không biết là ngồi đâu nữa. Thưa quý vị là sau khi lên xe buýt thì đã di chuyển ngay luôn rồi và bắt đầu một cái hành trình đi từ nhà ga cao tốc Quế Lâm Bắc để đi đến với trung tâm huyện Dương Sóc. Và trên xe thì chỉ còn một chỗ trống duy nhất cho nên là Linh đã ngồi với một anh ngoại quốc như này. Thưa quý vị là quãng đường hơn 20 mấy km thì chắc là cũng khá lâu khi mà di chuyển trên chiếc xe buýt này. Vậy nên là mình sẽ dùng hết sức công lực của mình bằng tiếng Anh để bắt chuyện với cái anh ngoại quốc đang ngồi bên cạnh. Đó, Linh thì kể cả tiếng Anh, tiếng Trung cũng kém luôn, chỉ có tiếng Việt thôi. Đó, nhưng mà bây giờ cũng muốn bắt chuyện, nói chuyện cho nó đỡ buồn. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ thử nhé. Excuse me. Where are you from? France. France. I'm Vietnam. Vietnam. Hà Nội. Hà Nội. Bạn đã từng đến địa điểm nào của Việt Nam? Hà Nội. Đà Nẵng. Sài Gòn. Cát Bà, Hải Phòng. Ui, thế là bạn đã đi khá là nhiều những địa điểm ở Việt Nam rồi. Đó. Và đến từ Pháp. Vậy là cũng đi du lịch một mình. Đó, với cái trình độ tiếng của mình hơi kém cho nên là không thể nào mà giao tiếp được quá là nhiều. Thưa quý vị là Linh vừa mới xuống xe ô tô ở cái bến xe Dương Sóc này. Say xe. Đi có 20 mấy cái cây số thôi mà phải nói là rất là mệt luôn. Trong khi là mình di chuyển trên tàu cao tốc thì không sao cả. Với một cái quãng đường còn dài gấp 3-4 lần thì không sao mà đi cái xe ô tô say quá. Sợ thật đấy. Đúng là không ai như Linh cả. Đi quay vlog ở nước ngoài, tiếng thì không biết, đi xe khách thì say. Trời ơi, bây giờ thì chúng ta sẽ ra ngoài đường để tìm cái đường về khách sạn thôi. Thì ở đây thì Linh thấy là cũng có người ta có những cái dịch vụ về taxi này hay là những xe ôm chẳng hạn. Hoặc là chúng ta cũng có thể thuê những chiếc xe máy điện ở trên này luôn. Nhưng mà có khi là Linh phải đi bộ một tí đã. Rất là mệt. Vừa vào phòng vệ sinh rửa mặt xong mà mãi mới mở được mắt. Đi có 20 mấy cây số thôi đấy mọi người ạ. Đây là một cái bến xe ở trung tâm của thành phố này. Đây, chỗ này là nơi mà người ta cho thuê xe này. Đấy, những cái chiếc xe máy điện này. Cũng không rõ là bao nhiêu tiền. Thử hỏi xem là bao nhiêu tiền nhé. Ni hảo, tôi sở chén à? Đi thiên. 30块。谢谢。走路是不是 ？OK。hỏi chơi thôi, tại vì Linh đang bảo là muốn đi bộ một chút. 我外国人，我走路。30 tệ. 30 tệ là khoảng 100.000. Đó, Linh hỏi để cho biết giá thôi, update thôi, chứ còn Linh đang muốn đi bộ, chưa tỉnh, người vẫn chưa tỉnh. Đi bộ để đằng nào thì bây giờ cũng đang là buổi trưa. Linh cũng chưa ăn gì luôn. Sáng nay còn chưa ăn sáng luôn bởi vì là có gì thì tí thuê sau. Chưa kịp ăn sáng luôn. Sáng nay thì dậy hơi muộn cho nên là sau đó thì là phải đi xe ra chỗ nhà ga cao tốc ấy, đi cái xe điện ấy, xe công cộng ấy. Đó. Và bây giờ đi đến đây rồi, bây giờ Linh sẽ phải tìm một cái nơi để ăn xong đã, xong rồi thì mới về cái chỗ gần khách sạn. Đây thì trước mắt là cũng thấy khá nhiều quán ăn đấy. Và đây xung quanh là cảnh núi non này. Bên này thì gần cái chỗ bến xe thì đã thấy rất là nhiều những cái cửa hàng quán ăn này kia rồi. Nhưng mà cái cửa hàng to như này thì thấy là nó có vẻ như là sẽ hợp đi với nhiều người hơn. Mình đi một mình thì mình sẽ tìm đến những cái quán ăn nó mang hơi hướng ở địa phương hơn một chút. Đó, chỗ này thì nó cũng gần với khu vực bến xe, nó cũng không phải là quá trung tâm của huyện đâu, nó là kiểu rìa thôi. Bây giờ thì đi bộ thêm một đoạn nữa đã. Ở đây cho thuê xe nhiều lắm.
Và thuê xe 30 tệ thì Linh thấy là cũng rẻ đấy chứ. Đó, những cái xe như này này, đấy. Cho thuê xe nhiều lắm mọi người ạ. Hoàn toàn chúng ta có thể là tự thuê xe và đi chỗ này chỗ kia. Chẳng qua là Linh đang muốn là mình về khách sạn xong rồi mình thuê ở khách sạn để có gì trả cho nó dễ. Khó tìm lắm, thôi cứ vào đây ăn vậy. Quán này dù sao cũng vắng. Ní hảo. Ăn gì bây giờ? Thấy cũng nhiều món. Có cơm rang này. Trước cơ. Ok, trước cơ. Tốt sở chén là bao nhiêu? 13. 18. Ok. 18 tệ. Quán này không thấy ai vào. Vắng khách. Thôi kệ, cứ ăn thôi. Đây là cái món cơm rang của Linh đây. Đấy thì có một số người cũng rất là thắc mắc là mình đi Trung Quốc như này, thấy cứ đi liên tục như vậy thì tiền đâu mà đi, xong rồi thì là chắc phải nhà giàu lắm thì mới đi được. Nhưng mà mọi người có thấy không, mình đi mình toàn ăn mấy cái món như này thôi. Đó, đi là cứ phải tiết kiệm từng tí một như vậy đấy. Cho nên là có giàu có gì đâu mọi người ơi. Mình đi thì thứ nhất là quay YouTube, thứ hai là cũng là muốn là kết nối để bán, gọi là bán tour du lịch, thì cũng là một cái công việc, gọi là một cái nguồn thu nhập của Linh, để Linh có tiền để mình lại đi những chuyến khác như vậy thôi. Đó, Linh đang chờ taxi đến đây, 5720 đây. Đấy, mình đang ngồi ở chỗ trạm dừng chờ xe buýt. Trời rất là nắng luôn, đang giữa trưa. Bây giờ đã là 13 giờ 30 giờ bên này rồi. 13 giờ 30 rồi. Sợ quá. Đây rồi, 5720 đây rồi. Chính là cái con xe này đây. Đó, đây. Họ đang tìm mình này. Quay đầu đi. Anh taxi này đúng là may mắn. Khi mà vừa đưa khách xuống là mình đã lên xe luôn. Đây thì càng đi thì càng lúc đến gần hơn với trung tâm rồi. Hết hơn 10 tệ. 10 tệ là khoảng 36.000, 35.000. Chỗ đây mà buổi tối là vui đấy. Tại vì nó là gần với cái khu phố đi bộ ở đây. Trông rất là sặc sỡ màu sắc nhỉ. Đây này, những cái bộ trang phục này. Cái bộ trang phục này trông có vẻ giống người choang đây. Đó. Dưới này là cái hệ thống đây, nước thải các thứ này. Ui, mình còn thấy đầy cá luôn. Đầy cá luôn, sạch sẽ lắm. Đây là những cái cửa hàng. Chắc là giờ này, đây, họ cũng mở cửa rồi đây. Khách sạn của Linh lại ở ngay trong này. Thì hôm nay Linh ở đây thì Linh cũng thuê một cái kiểu, nó gọi là khách sạn thì không đúng, nó gọi là kiểu homestay ấy. Giống như là hôm mà Linh ở Liễu Châu ấy. Đấy. Đó, thưa quý vị, cái nơi Linh ở nó phải đi qua một cái con hẻm như này này. Đi qua một cái con hẻm như này làm cho mình tìm quá là mệt mỏi. Sắp đến rồi. Cái này mà không có bản đồ thì làm sao mà tìm được, đúng không? Trong này là cũng thấy là có những cái khách sạn khác nữa đấy. Nhiều khách sạn lắm. Đây, 11 hostel đây. Đó, Linh ở cái chỗ này đây. Nó là cái nào? Chắc nó là cái này. Không thấy ai. Như nào? Chưa thấy ai nữa. Không thấy lễ tân ở đâu. Ok, đây rồi. Lấy phòng.
Thưa quý vị, là bây giờ này mình đang chờ anh ấy kiểm tra check cái thông tin đặt vé của mình. Đó, họ đang kiểm tra cái hộ chiếu. Và đây là cái quang cảnh của cái tầng 1 của cái chỗ hostel này. Đây, nó như này thôi, rất là đơn giản và chủ yếu là thanh niên ở những cái kiểu như này. Thì cũng giống với hôm nọ là Linh ở bên Liễu Châu ấy, thì mình thấy là lần đấy là lần đầu tiên mà Linh thử ở theo cái kiểu như vậy. Đó, và sau khi mà ở một lần thì mình cũng thấy quen quen, thấy ở chung với người khác cũng được. Cho nên là sau khi như vậy thì Linh đến Dương Sóc này thì Linh cũng đặt một cái phòng như vậy. Nó rẻ, cơ bản là nó cũng rẻ đi. Rẻ mà nó trung tâm mọi người ạ. Thưa quý vị, là sau khi về nhà để tắm rửa thì bây giờ Linh lại ra ngoài đường rồi. Và đang trong cái con hẻm ở chỗ khách sạn Linh đi ra ngoài. Đó, thì đây là trong một cái khu hẻm của những ngôi nhà ở đây. Thì nó cũng rất là nhỏ thôi. Cái đường đi lại nó chỉ khoảng tầm 1,5 mét. Đó, tầm 1,5 mét để cho xe di chuyển thôi. Và Linh ở cái gọi là cái hostel này này. Đây, có một cái ghế ngồi ở ngoài. Và mình ở trên tầng. Cái chỗ này thì nó không được mới như là ở bên Liễu Châu hôm nọ Linh đi đâu. Phòng các thứ thì nó cũng cũ hơn, nhưng mà được cái là nó cũng sạch thôi. Mình đã xem tham khảo review trước rồi. Đây là một cái trụ điện thì phải. Và bây giờ đây chúng ta sẽ đi ra ngoài nhé. Lúc nãy thì Linh đi theo cái hướng ở đằng sau lưng Linh ấy. Còn bây giờ là mình đi theo cái hướng này. Thì hướng này nó sẽ ra với hình như là ra dòng sông kia rồi. Đó, ở đây thì Linh đã nhìn thấy dòng sông rồi. Ở đây đúng là một cái vùng đất của du lịch đấy mọi người ạ. Một cái huyện về du lịch. Gần như là chắc là nhà nào người ta cũng sẽ làm du lịch thôi. Cái bộ trang phục của dân tộc Choang đây. Wow. Ui, những con chim ở trên thuyền là chim thật luôn chứ. Mình tưởng đấy là cái con kiểu nó giả thôi, hóa ra là chim thật. Đấy. Đang chụp hình ở đây này. Có mỗi tí nước chảy này ở đây mà người ta cũng đứng chụp hình. Đây, chúng ta lại đi ra đây. Đi thử xuống đây nhá, để xem các bạn nữ chụp hình. Wow, ấn tượng đấy. Đó. Trời ơi. Đây là dòng sông Ly Giang đây. Và xa xa ngoài kia là những cái con tàu kìa. Xa xa ngoài kia là những con tàu. Những con tàu đó thì có thể là họ đi từ thành phố đến đây đấy mọi người ạ. Cái quá trình di chuyển từ thành phố đến đây bằng những con tàu như vậy là kéo dài khoảng 4 tiếng. Với giá vé là hình như là khoảng 300 tệ. Có mỗi tí nước này thôi mà người ta chụp gọi là đứng xếp hàng mà chụp. Trong khi nếu mà quý vị khán giả mà đã đến Cao Bằng, hoặc là cũng có thể đã nhìn thấy những hình ảnh về Cao Bằng, quê của Linh ấy, thì ở đó có thác Bản Dốc thì nó đẹp gấp 1 tỷ lần cái chỗ này luôn. Không phải gấp trăm nữa mà gấp tỷ lần luôn. Và những cái bè như vậy thì họ cũng đều là những cái bè tre, kìa. Nhưng mà đặc biệt ở đây là mình thấy có những con chim này. Có những con chim này thì ban đầu mình cứ nghĩ là những con chim giả, hóa ra là chim thật luôn. Linh thấy một chữ là 20 tệ một người ở trên này. Đó, 20 tệ một người. Nhưng mà không biết là chắc là lên chụp thì là như vậy. Còn cái giá vé để chụp thì khác. Đó, cho quý vị khán giả cùng xem đời thường trong một tại huyện du lịch Dương Sóc của Quế Lâm, Trung Quốc. Mình đang định là bước sang hướng xa xa ngoài kia kìa. Ngoài kia cũng vẫn đang có những cái người chụp hình. Tuy nhiên là cái đường này không biết đi kiểu gì. Có khi là mình lại phải lên tận bên trên cơ. Xong mới lại đi vòng xuống được. Đó. Trông như vậy là cũng huyền ảo phết nhỉ. Những cái ngọn núi ở xa xa kìa. Đấy. Đó, thưa quý vị, những cái hình ảnh ở đây là những hình ảnh mà các bạn nữ đang chụp hình với phong cảnh núi non của Dương Sóc nhìn từ phía xa xa.
Đó, ở đây thì bây giờ chắc cũng tập hợp là cũng khoảng được vài chục người, tính từ cái chỗ này cho đến lên trên kia cũng phải khoảng 100 người đấy mọi người ạ. Khoảng 100 bạn nữ đang chụp hình như vậy. Có nhiều bạn thì cũng rất là xinh. Bây giờ thì Linh sẽ lại lên cái hướng ở trên kia để xem trên hướng trên kia một chút nữa. Đó, mời quý vị khán giả chúng ta sẽ lại di chuyển. Đây rồi, chúng ta sẽ lại lên trên với cái con đường ở trên này. Đó, ở đây có hai bạn nữ xinh lắm. Trời lại nắng lên này. Lúc nãy thấy trời âm u đi, cứ tưởng là sẽ hết nắng rồi nhưng mà hóa ra là lại có những ánh nắng lên. Đúng là một cái huyện du lịch. Nhìn ở đâu cũng thấy hàng quán với cả là những cái gương mặt đúng kiểu khách du lịch. Đó, đây là một cái đoạn đường mình đi trên vỉa hè. Người Trung Quốc thì thích Dương Sóc này lắm. Người Trung Quốc thì người ta kháo nhau rằng là phải đến Dương Sóc một lần trong đời. Đó. Đây, hàng quán ở bên này này. Đấy. Vì đây cũng là cái địa điểm du lịch cho nên Linh nghĩ rằng là giá cả các thứ là cũng sẽ đắt hơn bình thường. Đắt hơn so với bình thường. Bây giờ Linh xuống cái hướng dưới này đi. Đi xuống dưới này đi. Đấy. Chỗ mà Linh bảo là có nhiều những bạn nữ khác cũng đang chụp hình ở bên đầu bên này này. Đó. Nước hôm nay đục quá. Nước đục là bởi vì là hôm qua nó mưa. Ui. Có cái bạn đang nhảy hip hop. Đấy, toàn là thần tiên tỷ tỷ, toàn là các kiểu cô thôi. Chưa thấy dương quá ở đâu nhưng mà cô thì hơi bị nhiều luôn. Đó. Ui rồi. Bây giờ đi xuống hướng dưới này thì cũng ngại nhỉ. Toàn là người ta đang chụp hình thôi. Trời ơi bạn này đỉnh cao luôn này. Đây đúng kiểu cô này. Xinh vô cùng. Bạn ấy mới là vô cùng xinh này. Đúng cái bạn đầu camera này luôn. Xinh nhất luôn. Ui đỉnh cao luôn. Bây giờ chúng ta sẽ lên trên nhé. Ở đây yên bình thật đấy, nghe cả tiếng chim hót luôn. Rồi thì coi đi. Đi mon men theo con đường này thì chúng ta có vẻ như là đến một cái khu chợ đấy. Đến một cái khu chợ gần với dòng sông Ly Giang. Đấy, nhà cửa chỉ như này thôi. Trông rất là cũ kỹ. Một cái khu chợ nho nhỏ thôi. Có các bà đang bán hàng, bán măng này, bán quả phì phà này, những cái mớ rau lang này. Nghe nào. Wow, đây là dâu à. Đó, đây là dâu. Quay của rắn. Nghe hào. Đây là mận à nhỉ? Toàn những cái quả trông héo úa lắm rồi. Đây là một số những cái gì mà liên quan đến các loại lá, thuốc. Đấy, toàn người già bán hàng thôi. Đấy, một cái chợ nho nhỏ thôi. Đây là đầu chợ. Bên này thì có những cái gian hàng, cửa hàng. Mình đi nốt cái con chợ này nhé, để xem là trong này nó như nào. Đây, những phương tiện này, xe này, đấy, họ chế như này luôn. Chế từ những cái mái tre cho đến là đây, những cái gọi là phụ bên cạnh
để có thể chở được nhiều đồ hơn. Mình đến chợ giờ này thì chắc là cũng quá giờ rồi. Bây giờ là xem nào, 5 giờ rưỡi buổi chiều. Vắng tanh, toàn thấy người bán, không thấy người mua. Đấy, chợ nó cũng chỉ là một cái đoạn đường ngắn ngắn như vậy thôi. Một cái đoạn đường ngắn ngắn như vậy thôi là lại ra một cái con đường giao thông đi lại rồi. Ở đây họ không để giá, họ không để giá như là ở trên trung tâm thành phố, cho nên là muốn mua gì là mình phải hỏi. Nhưng mà nhìn những gương mặt bán hàng này thì Linh nghĩ rằng là họ cũng không bán đắt đâu. Cái gì đây? Rau. Đây là người dân người ta đánh bài, nhầm đánh cờ. Đâu thì cũng sẽ thấy những người già đánh cờ như vậy thôi. Đấy. Du lịch. Một huyện lỵ du lịch. Một cái con đường này toàn là quán ăn. Toàn quán ăn mọi người ơi, đây này. Từ đây, từ chỗ này kéo dài đến tận trên kia toàn quán ăn thôi. Có quý khán giả nào là muốn đi du lịch kiểu lang thang như này không ạ? Thì những người xem kênh của Linh thì chắc là chủ yếu là muốn đi như vậy là nhiều. Đến Dương Sóc này thì Linh thấy cũng hay, nó rất là yên bình. Ở đây mình thấy nhiều cửa hàng bán cà phê đấy mọi người ạ. Trung Quốc thì người ta không thích uống cà phê lắm đâu, nhưng mà bên này, tại đây thì Linh thấy nhiều cửa hàng bán cà phê. Có lẽ là do cũng có nhiều người khách ngoại quốc, nước ngoài đến. Đây là những gì chân thực nhất, đời thực nhất về cuộc sống đang diễn ra tại huyện Dương Sóc. Một nơi được coi là đẹp nhất của Quế Lâm, mà Quế Lâm thì lại được coi là đẹp nhất thiên hạ. Đó là cách gọi của người Trung Quốc. Thưa quý vị, là bây giờ Linh sẽ đi mua một cái món ăn tối. Thì chưa biết ăn gì luôn, nhưng mà ở đây thì Linh thấy có một cái món này. Mấy món chứ không phải một đâu. Đây giống như là xôi ấy, ni hào. Đây giống như là xôi, có xúc xích, lạp sườn. Còn đây là đậu phụ. Đó, bây giờ mình chọn một món đi, chọn này đi. Tôi sở chén ít phân à? 10 块钱. 10 块chén, 10 tệ. Ok. Đó, Linh sẽ ăn đi quả. Cái này là xôi. Nhìn là đã thấy là xôi rồi.拍TikTok 外国人，我是外国人。你是外国人？不是中国人。哇，你那么能干哦！这个叫什么？这糯米饭。糯米饭。糯米饭。要辣吗？哦，不辣，不辣，不辣。OK。打包吗？打包。Tả bao là đem đi mọi người ạ. Bú la là không cay. Linh chỉ biết mấy cái cơ bản như vậy thôi. Đó. Còn tối nay nếu mà mình có ra đây mình sẽ thử cái món đậu phụ. Đó. Ok. Trời lại bắt đầu nổi một cái cơn mưa nhỏ rồi. Vâng, thưa quý vị, hôm nay thì Linh đã có một hành trình đi từ thành phố Quế Lâm đến trung tâm huyện Dương Sóc. Và sau khi đến đây thì đi ra ngoài, sau đó thì đi loanh quanh ở một vài những cái địa điểm, ví dụ như là gần với bờ sông Ly Giang này, hay là đi qua con hẻm ở gần với nơi Linh ở này. Và bây giờ thì đang ở trong một cái khu phố mà có rất là nhiều người đi lại. Có những người thì cũng đang chụp ảnh hoặc là ngồi nghỉ ngơi giống mình. Thì Linh mới có một cái cảm nhận rằng là bây giờ thì mình mới đang được đi du lịch, mình mới là một người khách du lịch thực thụ. Đó, trong khi đó hành trình Linh đi từ Việt Nam đến với thành phố Liễu Châu và đến thành phố Quế Lâm thì với Linh nó chỉ là giống như là một người đang đi làm mà thôi. Đó, mình đang đi để quay YouTube. Đó, nó đơn giản là như vậy thôi. Còn khi đến đây thì mình mới có một cái cảm giác gọi là vui vẻ như thế này. Đó. Về cảnh sắc nói chung ấy, về cảnh sắc ví dụ là về núi non chẳng hạn ấy,
thì thực lòng mà nói, Linh là một người sinh ra ở miền núi, vậy nên là hình ảnh về núi non, về non nước thì với Linh nó không có quá nhiều đặc biệt rồi. Và những ngọn núi ở đây trước mắt trong tập này mọi người nhé, thì Linh cảm thấy rằng là nó không phải là quá ấn tượng đến nỗi là phải đến một lần trong đời hay là như thế nào cả. Với Linh nó rất là bình thường, với Linh nó rất là bình thường mọi người nhé. Nhưng mà với những ai mà chưa từng đến những khu vực miền núi, ví dụ như là lên Cao Bằng quê Linh này, hay là lên Hà Giang, Sapa chẳng hạn, hay là ví dụ như là mình đi gọi là chèo thuyền ở Ninh Bình ấy, đó, đi ngồi thuyền ở Ninh Bình hay là Chùa Hương này kia thì ấy, có thể đến đây là mọi người sẽ rất là thích đấy. Nhưng mà nếu mà có một cái sự so sánh về cảnh điểm du lịch, về núi non, về non sông, về những cái ngọn núi cao đó thì không bằng Việt Nam mình được, thật sự là như vậy. Nhưng mà có một điểm mà Linh cũng muốn nói như thế này, việc chúng ta đi du lịch ấy thì không hẳn là chúng ta đi đến cái cảnh điểm đó đâu. Đó, không phải là đi đến, nhất định là phải đi đến địa điểm đó để chúng ta ngắm nhìn đâu, mà nó là một cái quá trình trải nghiệm. Và chúng ta đi như vậy, nhiều khi chúng ta lại thấy đẹp ở những con đường. Và chúng ta sang một đất nước khác là chúng ta còn trải nghiệm về văn hóa cơ mà, đúng không? Về văn hóa, về ẩm thực, về con người, hay là về một cái gì đó, về một cái gì đó mà chưa nghĩ ra, một cái cảm giác khác, một cái góc nhìn khác, đúng không? Nó là một cái cảm nhận của Linh là như vậy. Vậy nên là khi mà quý vị khán giả nếu có nhu cầu đến địa điểm này du lịch, hay là một cái thành phố khác, một nơi khác của Trung Quốc để du lịch ấy, thì hoàn toàn vẫn có thể kết nối với Linh. Linh sẽ giới thiệu cho mọi người những cái tour du lịch. Hoặc là nếu mà muốn đến chính Dương Sóc này, hoặc đến thành phố Quế Lâm hay Liễu Châu, hoặc là cái tỉnh khác cũng vậy thôi, để du lịch theo kiểu tự túc ấy, thì cũng có thể kết nối với Linh. Nếu mà là ở Quế Lâm chẳng hạn thì sẽ có các bạn sinh viên, các bạn ấy dẫn mọi người đi những cái địa điểm này, địa điểm kia. Các bạn ấy thì cũng đã ở đây học và rất nhiều năm rồi. Ngoài ra thì mọi người cũng đã rất là thông thạo về gọi là nhiều thứ ở đây rồi. Đó, hoàn toàn có thể dẫn quý vị khán giả đi. Trước đó thì các bạn ấy không cần phải đến việc Linh quảng cáo như thế này, thì các bạn vẫn dẫn những người khác đi liên tục trong vòng khoảng 2-3 năm nay rồi. Đó, những người bạn mà Linh quen gần đây ấy. Đó. Và trong những cái tập sắp tới thì Linh vẫn sẽ quay tại Quế Lâm hoặc là tại Dương Sóc này để chia sẻ, để truyền tải đến quý vị khán giả nhiều hình ảnh hơn. Còn trong tập này, chỉ là trong tập này thôi mọi người nhé. Về cảnh điểm thì Linh đánh giá nó cũng chưa cao lắm đâu. Nhưng mà ở Trung Quốc có một cái điểm mà chúng ta cần phải học mà Linh suýt quên mất là không nói, đó là những cái công trình phụ. Đó, những cái công trình phụ ở gần những cái địa điểm du lịch mới là những cái thứ mà chúng ta cần phải học hỏi và cảm nhận, trải nghiệm. Đó, bởi vì là đây, ví dụ đây chính là những cái công trình phụ đây. Nó là đơn giản, nó chỉ là một cái giống như là một cái hồ thôi ấy. Nhưng mà người ta làm nào là những cái phiến đá rất là to ở bên cạnh, mà nó không kiểu bằng phẳng nữa. Nó chỗ này thì kiểu này, chỗ này kia nó kiểu kia. Giống như kiểu là mình đang ở trong một cái hồ tự nhiên ấy. Nó rất là đẹp, nó đẹp ở những cái như thế mọi người ạ. Hoặc là kể cả đi đến những cái địa điểm du lịch trước đó Linh đăng đi, ví dụ như là đi đến tỏa tháp Nhật Nguyệt, hay là đi đến những cái chỗ mà có núi Vòi Voi chẳng hạn, thì Linh thấy rằng là nó rất là bình thường. Nó bình thường bởi vì là mình thấy núi non nhiều rồi thì mình thấy bình thường thôi. Còn nhiều người thì có thể thấy nó lại là rất đẹp. Đó, đây là góc nhìn của từng người thôi. Nhưng mà cái ấn tượng của Linh ấy chính là về những cái gì phụ những cái công trình phụ, những cái gì phụ của Trung Quốc ấy, nó làm rất là tốt. Đó, cho nên là nó vẫn là một trải nghiệm thôi, vẫn là một trải nghiệm. Và Linh nghĩ rằng là cuộc đời chúng ta nó quanh đi quẩn lại nó là trải nghiệm mà. Đấy, thì cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video này. Linh sẽ còn đi tiếp để quay thêm những cái tập khác để chia sẻ đến quý vị khán giả. Bây giờ thì Linh xin phép được kết thúc video này tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại.